Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay chuyên sâu cho các bạn. Thì tiếp tục đến với những cái series luận chỉ tay thì hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn bàn tay của một bạn nữ. Thì năm nay chị ấy sinh năm 1978 và năm nay 44 tuổi. Thì đầu tiên cũng như mọi lần thì chúng ta xét vào cái tướng bàn tay của chị ấy trước để xem một số những cái tính cách cũng như con người của chị ấy như thế nào. Thì ở đây chị ấy có lòng bàn tay hình vuông nhá. Đó. Người có lòng bàn tay hình vuông thì chủ về lạc quan, thích hoạt động, không chịu ngồi yên, hay ra khỏi nhà, thích hành động theo bản năng và làm theo những gì mà bản thân mình cho là đúng. Đầu ngón tay nhọn. Chủ về lý tưởng hoặc tâm linh, thích sống trong khoảng trời do mình hoạch định, kỹ càng, gọn gàng, tỉ mỉ, chi ly. Khá là nhạy cảm với các hình khối và màu sắc cũng như có óc sáng tạo về nghệ thuật. Ngón tay cái to cứng, khó bẻ cong. Đó, chưa dài đủ tiêu chuẩn nha. Thì thể hiện có can đảm, có nghị lực, sống có lý trí, tự tin, dễ tập trung được năng lực và tinh thần. Nhược điểm ở đây là khá là cố chấp, bướng bỉnh, đôi khi cái ý chí nó mềm yếu, thiếu nhẫn nại, không lạc quan và dễ xử sự theo cảm tính. Đốt thứ nhất ngón cái dài. Đây. Đốt thứ nhất nha. Đó. Đốt thứ hai ngắn. Thì chủ cái tôi mạnh mẽ, tự tin, kiên định, dễ cố chấp, thường làm theo ý mình, thiếu tỉnh táo, thì suy nghĩ thì sâu sắc, không dễ tiếp nhận cái ý kiến của người khác. Ngón trỏ thẳng này, chưa dài đủ tiêu chuẩn này. Đó, và có xu hướng to trội hơn các ngón khác thì thể hiện thích ganh đua, thích có địa vị, có khả năng, có tố chất lãnh đạo, quản lý, có tư tưởng lớn. Nhược điểm ở đây là năng lực chỉ huy yếu ha. Ngón trỏ nghiêng. Đây, ngón trỏ tuy nhiên nó cũng có cái độ cong nhất định vào cái ngón này này. Thì thể hiện đôi khi cái lập trường của bản thân mình nó chưa có vững vàng, vẫn là dễ bị lung lay. Ngón trỏ to và cái gò mộc tinh này nó cao thì nó cũng thể hiện rằng chị luôn muốn làm chủ bản thân và làm chủ về cuộc sống. Đốt thứ hai ngón trỏ mập mạp. Đây, gò mộc tinh cao, nổi đầy đặn thì không chịu nổi cái nặng nhọc về thể xác, ưa làm các công việc nhẹ. Ngón áp út mà nó chưa đạt được cái độ dài tiêu chuẩn thì thể hiện cái tầm nhìn của mình nó hơi hạn hẹp, chưa có thể làm nhìn xa trông rộng được, kém về nghệ thuật hoặc là thẩm mỹ. Ngón trỏ và ngón giữa gần như là dài bằng nhau thì chủ là người có quan niệm độc tôn, ẩn chứa nhiều cái dục vọng kín đáo, ít khi bộc lộ nội tâm hay đề phòng, đối nhân xử thế thì nó không có được tốt lắm, nên đôi khi khiến mọi người có cảm giác khó hiểu. Ngón út cao bằng đốt thứ nhất của ngón áp út đây. Thì chủ sống thiên về nội tâm, thích ở một mình, muốn có một cuộc sống ổn định, tràn ngập yêu thương. Trong tình yêu thì khá là lãng mạn, dịu dàng, không thường bộc lộ cảm xúc. Khi đã yêu ai thì yêu rất là say đắm, suy nghĩ chín chắn hơn người đồng trang lứa, khá là bảo thủ và cố chấp. Đôi khi thêm phần nóng nảy nên dễ khiến hôn nhân có thể xảy ra mâu thuẫn. Nên việc kết hôn muộn ở cái độ tuổi chín chắn, ổn định thì sẽ là nền tảng của một gia đình như ý. Ngoài ra chị không thích bị trói buộc, luôn muốn có một khoảng trời riêng dù đã kết hôn. Cái đốt thứ nhất của cái ngón út dài này, đây. Thì cũng thể hiện là chị thích nghiên cứu, học tập, đa tài, giỏi ăn nói, có trí tuệ và phản ứng nhanh. Khe ngón tay đều khít hết nha. Đây. Đó, thì nó cũng cho thấy cái sự cẩn thận, tỉ mỉ, hành sự bảo thủ, cần kiệm, thực tế, không tùy tiện dùng tiền. Gò hỏa tinh lại khá là cao đây. Đấy, và nó cũng khá là to nữa thì cũng thể hiện là cái tính khí nóng nảy bất thường đó. Đó ha, đôi khi mình cũng cần phải kềm cái ý chí mình lại đó. Về sức khỏe của chị ấy thì ở đây chị ấy có một cái đường sinh đạo này, sâu đậm này ha, ôm cái gò kim tinh khá là lớn này.
Đó. Thì nó thể hiện cái sức khỏe ở hiện tại khá là tốt. Thì tuy nhiên do các đường sinh đạo ở đây này, cái bản chỉ của nó lại khá là nhòe đây. Nếu mà phóng to lên đó ha, nó sâu đậm nét, nhưng mà ở đây là các bản chỉ của nó hơi nhòe đó. Thì nó cũng thể hiện rằng cái thể chất bên trong nó chưa có thật sự dẻo dai, vẫn ẩn chứa các dấu hiệu của bệnh tiền ẩn. Thứ nhất là nó liên quan đến huyết quản não này, ví dụ như là thiếu máu lên não này. Nó đóng rất là nhiều những cái vân đạo ở đây. Thể chất thì khá là nhạy cảm này, thiếu ngủ này, suy nghĩ nhiều gây mệt mỏi, chóng mặt và huyết áp này ha. Huyết áp này. Đó. Ngoài ra thì còn có về vấn đề trĩ này, xương khớp nha. Đó. Đó, mấy tay trái của chị cũng có về vấn đề huyết áp này ha. Đây này, ta chú ý thêm về các vấn đề tai biến mạch máu não nha. Đó. Đó. Các vấn đề về xương khớp đốt sống này, khớp gối ha, này, hệ hô hấp nữa này. Đó. Phổi nè. Ngoài ra có vấn đề về gan nữa nha. Có đường gan đạo này. Đó. Các dấu hiệu về bệnh phụ nữ tiềm ẩn nha. Gò thủy tinh này. Đó. Dễ mệt mỏi là gây chóng mặt này. Đó. Gan nhiễm mỡ. Ngoài ra về cuối cái đường sinh đạo đây này, nó xuất hiện khá là nhiều những cái đường khổ lụy đây này. Đó, thì nó cũng sẽ thể hiện là về cái hậu vận mà từ ngoài 60 trở ra thì dễ có các bệnh về tuổi già. Sức khỏe thì sẽ khiến bản thân của mình phải hao tiền tốn của nha. Đó, thì chú ý dùm em về các vấn đề đấy nha. Thì ở đây những cái nạn và trở ngại và những cái khó khăn mà chị phải trải qua thì nó sẽ vào các năm 4 đến 5 tuổi này. Đó, 8 này. 11 này. 11, 13 này. 15 này. Đấy, 15. 21. 30. 30 nó chưa bắn ra nhưng mà cái đường của nó khá là đậm nha. Có thể là về những cái vấn đề ở trong gia đình á. Đó. 33. 33 cũng nặng này. 33 nó cắt qua cả đường công việc này, đường định mệnh này. 47. Đó. 51. 60 và 63 nha. Đó, bắt đầu từ cái giai đoạn 60 63 tuổi trở xuống này là bắt đầu là do xuất hiện rất là nhiều cái đường khổ lụy này như lúc em có nói rồi đó. Đó, mình phải lưu ý về cái vấn đề sức khỏe của bản thân mình hơn nha. Cái này cần phải cố gắng năng đi kiểm tra và khám sức khỏe định kỳ nha, không có ỷ y được nha. Thì hầu hết các nạn mà dưới năm 20 tuổi trên đây này thì đều do cái tính của bản thân mình mà ra, hoặc là có cái sự bất đồng quan điểm với người thân, ruột thịt. Ngón giữa thẳng ha. Đây mình sẽ xét luôn về cái gia đạo của chị ấy nha. Đây. Đây này, chị ấy có cái ngón giữa khá là thẳng này. Đó. Thì ngón giữa mà thẳng thì chủ đôi khi khá là vô tâm, thờ ơ với mọi sự việc xung quanh, nhưng tâm tính thì lại khá là ngay thẳng. Ngón trỏ kề gần ngón giữa ha. Đây.
Đó, thì nó thể hiện rằng chị nhận được nhiều cái sự yêu thương, quan tâm từ người thân ruột thịt. Ngón trỏ lại to trội thì đối với bạn người thân vô cùng quan trọng và bạn có thể hết lòng vì họ. Ngoài ra ở đây thì ví dụ như trong gia đình ruột thịt á, ví dụ như anh em ở trong gia đình thì bạn không có cái tiếng nói bằng họ ha. Ví dụ như quyết định một cái sự việc gì đó mà cần đến anh chị em trong gia đình bàn bạc á, thì bạn hơi là lép vế so với họ đó, và họ rất là có tiếng nói. Đó. Đường chí đạo kéo dài xuống cái cung càn này ha. Ở trong rất là nhiều những cái video trước mình cũng có nói rồi, và mình cũng có nói ở trong những cái video mà ngắn của mình rồi đó. Đây ha, đường chí đạo mà nó kéo xuống cung càn, mà đây cung càn là đại diện cho người ba thân sinh ha, thì nó sẽ thể hiện rằng dễ có sự xung khắc với ba thân sinh, hoặc là ba thân sinh dễ mất sớm nha. Đó. Đặc biệt là nếu mà bạn là con trưởng nữa thì phải nói là điều này nó khá là chính xác luôn á. Ngoài ra còn dễ có những cái sự bất đồng quan điểm với ba nữa nha. Ngón áp út và ngón giữa sát nhau này. Đó. Đây. Thì nó cũng sẽ thể hiện bạn và cái người bạn đời rất là quan tâm, yêu thương lẫn nhau. Hai người sẽ cùng nhau sát cánh trong tất cả mọi hoàn cảnh. Tuy nhiên cái đốt thứ ba này, đấy, của cái ngón áp út này nó có xu hướng là phình to và trội hơn hẳn cái ngón giữa, thì thể hiện ở trong cái cuộc sống vợ chồng thì bạn khá là lép vế so với chồng của bạn, và bạn sẽ có cái xu hướng là phải nhẫn nhịn rất là nhiều thì ở trong gia đình nó mới êm ấm được. Và ngoài ra thì cũng thể hiện rằng bạn có số nhờ chồng, và chồng bạn sẽ có cái xu hướng làm chủ ở trong gia đình nha. Đó. Ở đây cái ngón út này nó có độ hở với cái đây. Đối với cái ngón áp út thì thể hiện có khả năng là lúc nhỏ bạn hay không có thời gian để chăm sóc con, phải nhờ người chăm sóc hộ, nên đôi khi không gần gũi với con, tình cảm mẹ con thì nó chưa được khăng khít. Đó. Ngoài ra thì nó còn thể hiện là rất là dễ có cái khoảng cách địa lý giữa mẹ và con về sau nha. Đó, ví dụ như sau này con cái lập nghiệp xa hoặc đi học ở xa không gần mẹ chẳng hạn đó. Ngoài ra cái ngón út này mà nó cao đến đốt thứ nhất của cái ngón áp út thì nó thể hiện là cái sức khỏe của con cái đôi khi nó sẽ không có được tốt. Cái thời niên thiếu thì khó dạy bảo, dễ có khoảng cách về địa lý với mẹ. Tuy nhiên con cái khá hậu vận thì dễ được nhờ về con về vật chất nha. Đường sinh đạo đóng các tam giác ở cuối này. Đây. Lưu ý dùm mình theo như này nha. Đây. Đường sinh đạo mà đóng những cái tam giác ở dưới như vậy này thì về sau này nó sẽ rất là dễ có những cái sự đụng chạm giao kéo ở cơ thể nha. Đó, thì tầm cái khoảng thời gian 20, 21 và 54, 57 thì dễ xảy ra cái chuyện buồn trong gia đạo này. Về cái sự nghiệp cũng như cái tài lộc của chị ấy đây ha, thì ở đây chị ấy có cái đường chí đạo bắt đầu từ chung với cái đường sinh đạo. Đó, rất là dài, đậm, thể hiện cái sự thông minh, độc lập, nhạy cảm, quan sát tỉ mỉ, thận trọng, xử sự khá là chín chắn, nhưng mà đôi khi thiếu cái sự tự tin cũng như cái sự quyết đoán. Ngoài ra cái đường chí đạo nó mà dài như vậy thì nó cũng thể hiện rằng đôi khi bản thân của mình suy nghĩ khá là lâu có những cái sự việc mà cần chị phải dứt khoát để đưa ra được cái quyết định thì đôi khi chị lại chần chờ. Thì chính cái sự chần chờ, thiếu quyết đoán của bản thân mình đó thì đôi khi ở trong cuộc đời sẽ khiến chị là lỡ đi mất nhiều cái cơ hội. Đó. Ở cái giai đoạn đây này, 33 và 39 đây. Từ 33 ha. Đây. Đến 39 thì cái đường chí đạo nó có xu hướng cong lên, lại đóng thêm đây những cái hình mà tam giác ngược đây này. Đấy, thì nó sẽ thể hiện đấy là ở trong cái giai đoạn này dễ có cái sự khó khăn hoặc là thất bại ở trong sự nghiệp. Ngoài ra nó còn dễ vì người khác mà thay đổi cái thái độ mục tiêu ban đầu. Một thời gian sau thì nó mới cái bản thân của mình, cái suy nghĩ của mình nó mới khôi phục trở lại cái sự bình thường theo cái sự theo đuổi ban đầu của bản thân mình á. Đó.
Kết thúc đường chí đạo thì hướng về gò Thái Âm thì cho thấy cái sự suy nghĩ phong phú, thậm chí là cái sự suy nghĩ đó nhiều khi nó lại đi quá là xa vời với thực tế nha. Đó, đôi khi quá là viễn vông, sống về thiên về cái đời sống tinh thần nhiều hơn là về cái đời sống vật chất nhá. Đó. Chị có cái đường định mệnh xuất phát từ gò Nguyệt đi lên này. Đây là cái đường màu to lên đó, cái đường màu xanh dương này là cái đường định mệnh này, xuất phát từ cái gò Nguyệt đi lên này. Thì thể hiện ra đời lập nghiệp thì sẽ có quý nhân giúp đỡ. Ở đây chị có một cái công việc chính bắt đầu từ khá sớm và sẽ làm đến khoảng chừng 32 tuổi hay ha. Đó. Xuất phát khá là sớm này. Thì từ 32 tuổi thì sẽ có cái sự thay đổi. Sau đó thì sẽ tiếp tục làm đến 39. Đây ha, 39. Từ 37 tuổi thì sẽ có cái xu hướng thay đổi qua một cái công việc khác. Đây, ngay trong cái đoạn mà nó rẽ nhánh này, đó, nó cong lên á. Đó. Và sẽ làm đến khoảng chừng 55 tuổi đây. Đó, ngoài 55 tuổi này, khoảng 27 đến 28 tuổi thì đây ha, nhờ cái sự cố gắng thì có thêm một công việc số 2 song song và sẽ làm đến khoảng chừng 35 tuổi. Thì nó sẽ có cái sự thay đổi này. Đó, ngay đoạn cắt này nó sẽ có cái sự thay đổi và sẽ làm tiếp tục cho đến khoảng 40. Đây ha, tức là 40. Thì công việc này từ 35 tuổi đổ đi thì bắt đầu có cái dấu hiệu không tốt. Bắt đầu từ những cái giai đoạn 44, 45 tuổi trở đi này, trên đây này, đó. Thì bạn có khá là nhiều những cái công việc cả chính và lẫn phụ mang lại cho bạn nhiều cái nguồn thu nhập cả về hậu vận đây ha. Đó. Thì vào các năm 31, 32, 33, 35, 39, 42, 44, 45 thì sẽ có những cái sự khó khăn hoặc là thay đổi về công việc hoặc là về vị trí địa lý. Cũng từ 44, 45 tuổi trở lên đây ha, này, thì sẽ có được những cái sự thành công trong sự nghiệp được mọi người công nhận. Đó, hay còn gọi là công danh đó. Đường may mắn hay còn gọi là đường tiền tài đây này. Đấy, trước cái giai đoạn mà trước 29 tuổi thì khá là thuận đây này. Đó, cái đường màu cam đó, các bạn thấy rõ không? Đó. Thì sau cái giai đoạn 29 tuổi ấy, đây, từ đây trở đi là bắt đầu nó có cái dấu hiệu mờ đi là thì mình có vẽ bằng các nét đứt nè. Đó. Thể hiện trong cái giai đoạn này sẽ có cái sự khó khăn trong vấn đề tài lộc. Từ 45 tuổi trở lên này, đó, thì sẽ thuận lợi và tốt hơn rất là nhiều. Tuy nhiên cũng phải chú ý các đường thoát tài ra ngoài này, nó tốt hơn nhưng mà nó lại có đến 2 cái đường thoát tài ra ngoài này. Đó. Đó, từ 39 đến 44 này, đó, đây này, xuất hiện một cái khoản vay nợ ha. Tuy nhiên nó cũng khá là mờ, nhưng mà tại vì nó hiện ở trên tay thì em cũng nói cho chị biết luôn ha. Đó. Vào các năm 26, 27, 30, 37, 39, 40, 41 và 48 và các năm ngoài 60 trở đi thì nó rất là dễ có những cái sự thất thoát, hao tiền tốn của nha. Nên hãy hạn chế đầu tư hoặc là cho vay mượn vào các năm này. Ngoài ra ở đây đây này, chị có cái xuất hiện cái hình dấu X này này. Đó. Đây cái dấu X này ha, nó nối từ cái đường sinh đạo và cái đường vận mệnh này với nhau thì cho thấy rằng bản thân mình sẽ có những cái khoản mà giống như mình cho người khác vay nợ, vay mượn. Những cái người này là những cái người rất là thân quen với mình luôn, nhưng mà không có khả năng đòi lại được nha. Ngoài ra thì nó còn dễ dính đến là kiện tụng về vấn đề pháp lý giấy tờ nữa nha. Đó, thì cái chữ X này nó đang nói lên cái vấn đề đó đấy nha. Đó, thì ở trong tay, cả tay trái lẫn tay phải thì mình đều thể hiện luôn ạ. Đó, ai mà có cái xuất hiện cái dấu X này thì mình hạn chế cho những cái người thân quen vay tiền thôi. Biết là mình không cho người ta vay tiền thì mình sẽ dễ phật lòng đó, nhưng mà cái dấu X này nó mà xuất hiện đó thì khả năng là cho nhưng không cho vay mượn, nhưng không có khả năng lấy lại được nha. Đó. Ở đây thì chị có các cái tam giác đóng ở tại gò địa này. Đây, mình có vẽ ở đây, màu xanh này ha. Đó, vân chữ điền ở trên ngón cái này. Đó. Thì nó cũng sẽ nói lên được rằng dễ có tài sản được thừa hưởng ha. Đó. Nhưng mà cái ngón cái đóng vân chữ điền nó hơi nhỏ thì cái tài sản này nó cũng nhỏ nha. Đó. Ngoài ra xuất hiện vân chữ điền giữa minh đường này. Đó, thì rất là dễ có lộc về đất đai này. Các tam giác nó hiện ở trên đây này thì nó cũng dễ về có những cái
dễ trải qua khoảng chừng 2 ngôi nhà nha. Ở trong đây thì có một cái ngôi nhà có khả năng là chị mở cái cơ sở làm ăn á. Tại vì cái cơ sở, tại vì cái này nó sẽ ra cái tiền cho chị này. Đó, ngoài cái ở đây cái độ tuổi 44 45 đó nha. Đó, tại vì có cái cơ sở này nó làm ra tiền này. Đó, trước đó thì hình như đã có một cái cơ sở rồi này, nhưng mà cái cơ sở này mình thấy thì nó vẫn chưa có tốt đâu nha. Tại vì cái nhà đầu tiên này thì nó sẽ có cái dấu hiệu phá tài này, tiền không động lại được á. Đó, khi nào mở cái cơ sở khác mà nó nhỏ hơn này, cái nhà nó nhỏ hơn này thì nó mới tiền tài lộc nó mới đi vào được thuận lợi nha. Không nhiều nhưng mà nó rất là ổn định này. Đó, thì ở đây em đếm xác suất được khoảng chừng có sẽ trải qua khoảng chừng 2 căn nhà, thì trong đó có một căn nhà lớn, một cái căn nhà nhỏ. Đất thì khoảng tầm 2 miếng ha. Đó, thì một miếng có thể là tự mua và một miếng là dễ là có về thừa hưởng ấy nha. Đó, về cái hôn nhân cũng như cái vấn đề tình cảm của chị á, thì ở đây chị có cái đường tâm đạo nó khá là thẳng ha, rõ nét và rất là sâu. Đây cái đường tâm đạo này. Đó, người mà có cái đường tâm đạo khá là thẳng, rõ nét và sâu đậm thì cũng cho thấy cái tâm tư tình cảm khá là sâu sắc, nhưng đôi khi lại khá là khô khan. Kết thúc chia hai nhánh lớn thì chủ có chừng mực, không quá mê muội, nên sẽ ít chịu đau khổ ở trong cái vấn đề tình cảm. Thì tuy nhiên vào các năm đây 25, 30, 35, 37, 40, 43, 48, 51, 53 thì rất là dễ xảy ra những cái sóng gió ở trong cái vấn đề hôn nhân nha. Đây, càng nhiều những cái đường cắt xuống này, thì những cái vấn đề và trở ngại trong hôn nhân nó càng nhiều nha. Đó, thì trong cuộc sống hôn nhân thì ai cũng vậy thôi. Thì đôi lúc sẽ có những cái vấn đề bất đồng quan điểm thì khiến vợ chồng nó phải bất hòa thôi ha. Đó, nhưng bản thân mình chỉ cần cố gắng vượt qua được các mốc sóng gió thì cái hôn nhân của bản thân mình nó vẫn sẽ rất là trọn vẹn này. Và ở đây chị có 2 cái đường hôn nhân đây ha. Đây một cái đường mờ mờ nữa này. Đó, người mà có 2 cái đường hôn nhân á, mà không chọn đúng cái thời điểm mà kết hôn đó, thì người ta rất là dễ 2 lần đò nha. Đó, ở đây thì chị có 2 cái đường hôn nhân, một đường khá là mờ ở dưới cái độ tuổi 22, 23 thì thể hiện ở đây là cái tình yêu thuở niên thiếu. Một đường hôn nhân từ cái độ tuổi 25 đến 27 thì nếu mà chị kết hôn ở cái đường hôn nhân thứ 2 thì nó đẹp hơn là cái đường hôn nhân thứ nhất. Đó, thì mình có thêm cái đường hôn nhân mà nó càng mờ thì nó cũng thể hiện một phần đó là ví dụ như người ta yêu nó chưa được cái chín mùi, giống như là nó chưa được cái tình cảm mà nó sâu sắc hay là nó mặn nồng, nhưng mà người ta vẫn tiến tới hôn nhân nha. Đó, còn khi nào mà cái đường hôn nhân nó thật sâu và đậm á, thì nó sẽ thể hiện rằng cái tâm tư tình cảm của ta nó sâu đậm rồi thì người ta mới tiến đến hôn nhân. Nên nếu như mà chị kết hôn ở cái giai đoạn dưới 22, 23 tuổi á, thì bản thân mình nó phải hết sức cố gắng nha, để dung hòa cái tâm tư tình cảm ở trong cuộc sống á, thì mới mong có được một cái cuộc hôn nhân viên mãn. Thì ở đây mình cũng có phân tích như ngay từ cái giai đoạn đầu á, tại vì đây là cái ngón áp út của chị đâu nó quá là to trội so với cái ngón giữa, thì nó thể hiện rằng đôi khi ở trong cuộc sống cái bản thân mình nó nhịn nhiều quá, thì đôi lúc nó khi mà nó bộc phát ra thì nó cũng khá là nặng nề, cái tâm tư tình cảm của mình có cái sự kiềm nén á. Nên ở đây chị hãy cố gắng thoải mái và hãy chia sẻ hơn cái đời sống của bản thân mình đối với cái người bạn đời của mình á, thì nó sẽ tốt hơn cho chị nha. Và mình cũng đã chia sẻ rất nhiều ở trong những cái video trước của mình rồi. Người mà có cái ngón áp út này này, đốt thứ 3 ngón áp út đó, mà nó phình to quá, to trội hơn cái đốt thứ 3 của ngón giữa, nó áp đảo hơn rất là nhiều ạ. Và người ta lại có thêm từ 2 đến 3 đường hôn nhân trở lên, và nó xuất hiện nhiều những cái sự cản trở trên cái đường tâm đạo này á, thì đây là cái tướng tay có sự bất ổn ở trong hôn nhân nha, rất là dễ gãy gánh luôn đó. Nên nếu mà chị mà không cố gắng vượt qua được các mốc mà khó khăn ở trong cái sự sóng gió thì phải nói là rất là dễ 2 lần đò nha. Đó,
Thì ở đây nhận xét chung về cái tướng bàn tay của chị thì thứ nhất là em thấy nó cũng phải gọi là nó khá tốt và nó khá là thuận. Tuy có những cái sự vất vả vào cái thời mà trung niên á, nhưng mà về hậu vận thì nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Ở đây thì chị chỉ cần chú ý thêm về những cái vấn đề sức khỏe về cái hậu vận về sau mà thôi. Và ở đây thì cố gắng năng kêu cầu gia tiên và mình sám hối cái tội lỗi của bản thân á, để khi mà có những cái nạn nó ứng lên á thì mình sẽ nhẹ gánh đi rất là nhiều. Thì chúc chị luôn được nhiều may mắn và có thật nhiều sức khỏe. Video của mình xin kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã chú ý và theo dõi. Xin hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Xin chào tạm biệt các bạn.